Mến chào các bạn. Đa số mọi người hay nghe nhắc tới các chỉ số IQ, EQ hay là AQ. Tuy nhiên vẫn còn một chỉ số rất quan trọng, được xem là chìa khóa thành công của một người trong tương lai. Đó là chỉ số CQ, Creative Quotient, hay còn gọi là chỉ số sáng tạo, là một trong số các chỉ số thông minh thể hiện cho mức độ sáng tạo của một người so với những người khác. Sáng tạo tồn tại trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta, giúp cho chúng ta ngày càng tiến bộ hơn. Đồng thời sự sáng tạo cũng làm cho mọi thứ trở nên thú vị hơn bao giờ hết. Nếu bạn đang còn mơ hồ về chỉ số này, hãy cùng mình khám phá xem nó là cái gì ha. Sáng tạo là gì? Theo Steve Jobs, nhà sáng lập của Apple, thì sáng tạo là sự kết nối các thứ xung quanh chúng ta lại với nhau. Nếu chúng ta hỏi về sự sáng tạo của một người thì có thể bản thân họ cũng không biết, vì đó đơn giản chỉ là thế giới quan của họ. Hoặc đơn giản hơn, sáng tạo chính là việc đưa ra những ý kiến, suy nghĩ hay là phát minh mới của một người. Đó cũng chính là khả năng kết nối mọi thứ lại với nhau để đưa ra góc nhìn của họ, mà theo chúng ta thấy đó là một cái mới chưa từng có, và chúng ta gọi đó là sự sáng tạo, và nó cũng chính là nguồn gốc cho các phát minh vĩ đại trong tương lai. Sáng tạo cũng được xem như là một loại năng lực của con người. Đó có thể là bẩm sinh, hoặc có thể là đích đến của ai đó, hoặc cũng có thể là do quá trình không ngừng rèn luyện của bản thân mà thành. Và để phục vụ cho việc đo lường sức sáng tạo thì người ta dùng đến chỉ số CQ. Vậy thì những người có chỉ số sáng tạo cao có cái điểm đặc trưng gì hay là không? Thì sau đây là một số đặc trưng nổi bật của những người có trí thông minh sáng tạo cao. Đầu tiên là thể hiện qua hình ảnh. Những người có CQ cao thường thể hiện ý tưởng của mình thông qua một bức ảnh hay chỉ vài đường nét trên giấy. Hình vẽ càng rõ ràng thì nghĩa là ý tưởng ấy càng sáng tỏ. Do đó, nếu bạn là người có thói quen thể hiện ý tưởng của mình bằng hình ảnh thì chúc mừng bạn, chỉ số CQ của bạn không tồi đâu. Tiếp theo là đặt câu hỏi từ những giả định của bản thân. Những giả định hay là những điều không tồn tại mới là điểm hướng đến của những người có trí sáng tạo cao. Đó là sự khởi đầu cho những phát minh, những ý kiến mới, đưa những điều từ giả định vào thực tế. Bạn sẽ thường bắt gặp những người có CQ cao luôn đặt những câu hỏi tại sao. Đừng nghĩ họ không hiểu biết, mà chỉ là họ đang tò mò. Đó là điều quan trọng của một người có CQ cao. Thứ ba là chấp nhận mọi sai lầm. Ý kiến, ý tưởng mới đến từ người có CQ cao là rất quan trọng để có được sự phát triển sau này. Tuy nhiên, những điều này đưa ra chưa hẳn là đúng. Với những người có CQ cao thì họ chấp nhận những sai hỏng đó và sẽ không từ bỏ niềm tin vào chúng, kể cả có chịu áp lực từ dư luận đi chăng nữa. Thế nên có giai thoại về nhà phát minh Edison và hơn 10.000 lần thất bại để mang lại ánh sáng cho nhân loại. Rồi, vậy nếu trí thông minh sáng tạo quan trọng như vậy thì CQ được ứng dụng như thế nào? Ngày nay có rất là nhiều bài kiểm tra online có thể giúp bạn nhanh chóng biết được chỉ số CQ của mình là bao nhiêu. Điều này có ý nghĩa rất quan trọng, cũng như là một nguồn tham khảo cho bạn trong việc chọn nghề nghiệp tương lai hay là trong cách mà chúng ta sống mỗi ngày. Trong nghề nghiệp, nếu bạn có CQ cao và mong muốn theo đuổi những ngành nghề mang đặc thù của sự sáng tạo thì những ngành như là ca sĩ, họa sĩ, kiến trúc sư, điện ảnh là dành cho bạn. Những ngành nghề này đòi hỏi sự sáng tạo cao, đó là một điểm mạnh của bạn, đồng thời cũng là một yêu cầu đặc trưng của công việc khiến bạn buộc phải sáng tạo và không ngừng hoàn thiện hơn mỗi ngày. Còn trong cuộc sống thường nhật, nếu như bạn biết vận dụng, bạn cũng có thể khiến cho cuộc sống của mình tràn ngập màu sắc và thú vị không kém. Chẳng hạn như là sáng tạo một nơi làm việc thuộc về bạn, sáng tạo cho mình một chiếc áo phù hợp nhất, đâu đâu cũng cần sự sáng tạo. Đó là sân chơi của riêng bạn, hãy tận hưởng chúng. Ok, vậy sẽ có nhiều bạn quan tâm là có cách nào để rèn luyện trí sáng tạo hay là không? Thật ra khả năng sáng tạo của mỗi người là không giới hạn, chỉ là bạn có biết cách để đưa chúng ra ánh sáng hay là không thôi. Mình sẽ chia sẻ những cách có thể giúp bạn nâng cao được sức sáng tạo của mình. Thứ nhất là thư giãn, hãy cho mình một khoảng lặng, đặc biệt là tách khỏi những ồn ào của thế giới bên ngoài, rồi bạn sẽ lắng nghe được là bản thân bạn đang cần gì, đang muốn gì. Khi đó, bạn mới có thời gian chăm chút cho sự sáng tạo của mình. Một chút thời gian cho những cái hoạt động mới mà bạn vừa nghĩ ra, một chút thời gian cho những trang sách, hay một chút thời gian để lắng nghe một bản nhạc cổ điển. Một bản nhạc cổ điển mang lại lợi ích nhiều hơn bạn nghĩ đấy. Hãy tận hưởng chúng một cách trọn vẹn nhất. Đó cũng là lúc sức sáng tạo của bạn phát huy một cách mạnh mẽ nhất. Thứ hai là ghi lại những ý tưởng mới. Bạn có từng gặp tình huống là khi bạn mới suy nghĩ ra một điều gì đó mới mẻ, nhưng sau đó lại quên đi và không cách nào nhớ lại được? Vâng, đó là lúc bạn nên chuẩn bị cho mình một cuốn sổ riêng, chỉ để ghi ra những ý tưởng chợt lóe sáng trong đầu bạn. Không cần quá chi tiết nhưng hãy ghi ra. Điều đó giúp bạn không lãng quên và sẽ cảm thấy thoải mái hơn sau đó. Chưa kể điều đó sẽ khơi gợi cho bạn những ý tưởng mới sau này. Thứ ba là rèn luyện hàng ngày. Bạn sáng tạo được một ngày, nhưng điều đó không có nghĩa là sáng tạo của bạn sẽ tăng cao và không sụt giảm. Chỉ số CQ hay là chỉ số sáng tạo chỉ có thể được duy trì và nâng cao nhờ vào quá trình luyện tập hàng ngày của bạn. Nên đừng chủ quan mà hãy tập trung vun xới cho mảnh đất sáng tạo của bạn nha. Thứ tư là dừng chỉ trích bản thân. Rất hiếm xuất hiện một người hoàn toàn không có lỗi sai hay là một người hoàn hảo, cho nên cũng đừng tự dằn vặt mình mãi hoặc là tự trách cứ bản thân mình trong thời gian dài. Điều đó là một yếu tố cản trở cho sự sáng tạo của bạn. Hãy tập tha thứ và bao dung cho bản thân. Trong tương lai gần thôi, bạn sẽ thấy những điều kỳ diệu xảy ra đấy, tin mình đi. Cuối cùng là tạo môi trường cho phép sự sáng tạo. Thúc đẩy sự sáng tạo không chỉ đến từ cá nhân mà còn phụ thuộc vào môi trường mà cá nhân đó lớn lên, học tập và phát triển.
Trong đó, vai trò của người thầy, gia đình, thậm chí là cả tổ chức nơi mà cá nhân đó sẽ ở, học tập và làm việc rất là quan trọng. Chúng ta cần tạo ra một môi trường có thể thoải mái thể hiện trí tưởng tượng, sáng tạo và chấp nhận sự sáng tạo. Sáng tạo là bước khởi động cho những sự phát triển, đổi mới trong cuộc sống của chúng ta. Nó là khả năng của một người. Dù chỉ số này có thể đến từ bẩm sinh, nhưng quan trọng hơn cả vẫn là từ quá trình rèn luyện mà thành. Hiện nay có rất nhiều phương pháp có thể giúp bạn nâng cao, rèn luyện cũng như là khai phá sức sáng tạo vẫn còn tiềm ẩn trong bạn. Hãy lựa chọn một phương pháp phù hợp cho riêng mình. Chúng ta cần hiểu rằng sức sáng tạo không phải được hình thành trong ngày 1 ngày 2, mà chúng là cả quá trình tích lũy kinh nghiệm trong thời gian dài. Cho nên, nếu bạn đã có gia đình, đừng ngần ngại mà cho phép những đứa trẻ của bạn được sáng tạo và hãy chấp nhận những sáng tạo của chúng. Sau này chúng ta sẽ bất ngờ với khả năng của chúng đấy. Còn riêng bản thân, hãy cố gắng rèn luyện mỗi ngày một chút, không sớm thì muộn, bạn sẽ đạt được những điều mình mong ước. Cố gắng lên bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.